được tiếp tục bản tin thời sự với những thông tin kinh tế. Singapore gần đây đã trở thành nhà đầu tư lớn thứ hai ở Việt Nam với tổng vốn đăng ký đạt trên 67,5 tỷ đô la Mỹ. Nói đến đầu tư Singapore vào Việt Nam thì không thể không nhắc đến mô hình khu công nghiệp Việt Nam Singapore hay còn gọi là V-Ship. Đến nay đã có tổng cộng 11 khu công nghiệp V-Ship được phát triển ở khắp Việt Nam và trở thành biểu tượng hợp tác tốt đẹp giữa hai nước. Vậy điều gì đã làm nên sự thành công của mô hình khu công nghiệp Việt Nam Singapore? Chúng ta hãy cùng tìm hiểu về câu chuyện này ở tỉnh Bắc Ninh. V-Ship Bắc Ninh triển khai dự án đầu tiên năm 2007 tại thành phố Từ Sơn với quy mô được phê duyệt 700 ha. Tỷ lệ lấp đầy khu công nghiệp này cơ bản đã hoàn thành 100%. Thế mạnh của V-Ship Bắc Ninh được các nhà đầu tư ghi nhận chính là kinh nghiệm quản lý. Theo đó, V-Ship Bắc Ninh vận dụng kinh nghiệm quản trị quốc tế và phương thức vận hành hiệu quả từ Singapore, đồng thời bám sát thực tiễn ở Việt Nam, lấy khách hàng làm trung tâm. Trong đại dịch Covid-19, V-Ship Bắc Ninh là khu công nghiệp đầu tiên vận dụng sáng tạo hình thức sản xuất 3 tại chỗ. Chính điều này đã giúp cho các doanh nghiệp đầu tư tại đây sản xuất an toàn, cùng nhau vượt qua đại dịch một cách vững vàng. Trong suốt mùa dịch đó thì các anh em của nhà máy Unilever cùng với sự phối hợp của VSIP rất may mắn là đã không có những cái thiệt hại về người, và đồng thời chúng tôi vẫn có thể duy trì sản xuất 100% sản lượng ở miền Bắc và miền Trung của Việt Nam vẫn được cung cấp bởi nhà máy Unilever ở Bắc Ninh. Và cụ thể thì trong năm 2021 là sản lượng của chúng tôi thực ra là đã tăng được hơn 10% so với những năm trước. Theo các nhà đầu tư tại đây, V-Ship Bắc Ninh không chỉ có vị trí chiến lược gần các cảng biển, sân bay, được đầu tư hạ tầng hiện đại, mà có điểm nhấn về quy hoạch phát triển xanh và bền vững. Một trong những tiêu chí chiến lược tại V-Ship là sự an toàn trong khu công nghiệp. Các con đường ở đây sạch sẽ và được bảo trì rất tốt. Ngoài ra, khu công nghiệp còn có cảnh quan đẹp, nhiều hoa và cây xanh. Đến nay, khu công nghiệp này cũng làm tốt việc điều tiết giao thông. Tiếp theo thành công của dự án đầu tiên, V-Ship Bắc Ninh tiếp tục triển khai khu công nghiệp thứ hai và một dự án khu đô thị trong tầm nhìn định hướng phát triển V-Ship Bắc Ninh là khu công nghiệp đô thị dịch vụ, đầu tư xây dựng hạ tầng đồng bộ, điển hình về đầu tư xanh, bền vững và tiên phong ứng dụng công nghệ trong vận hành khu công nghiệp xanh và hiện đại. Khu công nghiệp V-Ship là khu công nghiệp được đầu tư một cách bài bản với một hạ tầng đồng bộ, có các cái khu vui chơi giải trí, thậm chí có những khu công viên rồi là gắn với cái khu nhà ở, dịch vụ và liên kết với các cái hạ tầng của địa phương, tạo điều kiện rất thuận lợi cho công nhân cũng như là người lao động. Điều đó đã đem lại cái sự phát triển chung cho phát triển công nghiệp cũng như là phát triển kinh tế xã hội của địa phương. Đến nay, V-Ship Bắc Ninh đã thu hút được 125 nhà đầu tư đến từ hơn 30 quốc gia và vùng lãnh thổ với tổng vốn đầu tư 2,7 tỷ đô la Mỹ, tạo việc làm cho 42.000 lao động. Để có đánh giá tổng thể về hoạt động của các khu công nghiệp Việt Nam Singapore tại Việt Nam và định hướng phát triển thời gian tới, phóng viên của chúng tôi đã có cuộc phỏng vấn với ông Kevin Teo, Chủ tịch điều hành phụ trách phát triển của tập đoàn Sembcorp, là chủ đầu tư các dự án khu công nghiệp V-Ship tại Việt Nam. Xin chào ông Kevin Teo và cảm ơn ông đã tham gia trả lời phỏng vấn với Đài truyền hình Việt Nam. Ông có thể cho biết về những thành tựu lớn nhất mà V-Ship đạt được đến nay, cũng như ý nghĩa của thành công này. Có thể nói thành tựu đáng kể nhất của V-Ship là chúng tôi hợp tác với các chính quyền trung ương và tỉnh để thúc đẩy tiến trình công nghiệp hóa. Khởi đầu từ Bình Dương cách đây 26 năm, chúng ta đã chứng kiến Bình Dương chuyển mình từ một tỉnh dựa trên công nông nghiệp sang tỉnh phát triển công nghiệp và dịch vụ. Hiện chúng tôi đang hợp tác chặt chẽ với các tỉnh khác để khơi dậy tiềm năng kinh tế của các địa phương này. V-Ship hiện đã phát triển rộng khắp các miền Nam, Trung, Bắc của Việt Nam. Chúng tôi đã tạo ra nhiều cơ hội cho tăng trưởng kinh tế xã hội ở Tây Nguyên. Thông qua tiến trình đầu tư quốc tế, chúng tôi đã tạo công ăn việc làm cho người dân Việt Nam. Và chúng tôi cũng tạo ra rất nhiều cơ hội cho các ngành công nghiệp hỗ trợ hạ nguồn. Điển hình là các doanh nghiệp vừa và nhỏ tham gia vào tiến trình phát triển của V-Ship. Tôi cho rằng có được những thành công trên là nhờ có sự ủng hộ mạnh mẽ của cả hai chính phủ Việt Nam và Singapore. Vậy thì V-Ship đã tiến triển như thế nào cùng với sự phát triển của Việt Nam trong những thập kỷ vừa qua? Trong giai đoạn đầu công nghiệp hóa, trọng tâm của chúng tôi là tạo việc làm thông qua đào tạo nghề.
Nhưng với việc Việt Nam ngày càng có vị thế là một trung tâm hay một điểm đến sản xuất, chúng tôi đã mang đến rất nhiều kỹ năng mềm như là các lớp dạy máy tính, tiếng Anh, quản trị doanh nghiệp, quản lý rủi ro. Giờ đây để thu hút các hoạt động sản xuất có giá trị gia tăng cao hơn, chúng tôi chuyển sang phát triển kỹ năng và nâng cao năng lực để nâng cao năng lực cạnh tranh của lực lượng lao động Việt Nam. Gần đây chúng tôi đã công bố 2 sáng kiến nhằm phát triển sinh viên đại học và cũng tiến hành đào tạo cho các nhà cung cấp dịch vụ về năng lượng mặt trời và các nhà sản xuất về các giải pháp công nghiệp 4.0. Ông có thể chia sẻ về kế hoạch phát triển trong tương lai của V-Ship để đáp ứng nhu cầu phát triển của cả hai đất nước. Chúng tôi cam kết phát triển V-Ship và phù hợp với chiến lược tầm nhìn về khu công nghiệp xanh của Việt Nam. Ví dụ, V-Ship Bình Dương 3 mới ra mắt gần đây của chúng tôi tập trung vào phát triển xanh, thông minh và bền vững. Về kế hoạch dài hạn tổng thể, Sembcorp muốn đóng góp vào tầm nhìn COP26 của Việt Nam. Để đạt được điều đó, Sembcorp và các công ty Việt Nam đang tham gia vào rất nhiều sáng kiến phát triển năng lượng tái tạo. Chúng tôi cung cấp các công nghệ về lưu trữ pin và năng lượng mặt trời. Chúng tôi sẽ giúp thúc đẩy quá trình công nghiệp hóa của Việt Nam theo hướng thân thiện với môi trường. Một lần nữa xin cảm ơn ông về cuộc phỏng vấn này.